Ở đây thì mình nghĩ là các bạn khi mới nhìn vào các bạn sẽ thấy nó hơi màu mè và nó hơi rối rắm. Tuy nhiên thì như mình đã nói thì các bạn không nên khinh thường cái độ hiệu quả của cái chiến thuật này. Chào mừng các bạn quay trở lại Em Invest, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một chiến thuật mà mình cho rằng rất là đặc biệt. Khi ở Việt Nam mình có hỏi và mình có tham khảo rất là nhiều người thì không nhiều người biết về cái phương pháp này. Tuy nhiên các bạn đừng nghĩ đây là một phương pháp mà nó không có hiệu quả hay một phương pháp nó khó, bởi vì bản thân mình đã sử dụng và đã áp dụng nó ở trong cái khoảng thời gian là cũng tương đối là dài. Phương pháp này đánh scalping, đánh ngắn và nó đem lại hiệu quả tương đối là tốt. Vậy nên ở trong video ngày hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn cũng như chia sẻ với các bạn về cái phương pháp này. Mục đích chính của mình là thứ nhất là mình muốn là các bạn xem, bởi vì mình biết là các bạn có rất là nhiều người giỏi hơn mình sẽ góp ý thêm cho mình về cái chiến lược này để xem chúng ta sẽ cần cải thiện hay chúng ta cần nâng cấp thêm những cái gì hay không. Và cái thứ hai nữa là mình muốn là chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ kiến thức cũng như là chia sẻ kinh nghiệm ở trên một cái thị trường mà nó đầy tính biến động và đầy tính rủi ro như thế này, để chúng ta sẽ cùng có những kinh nghiệm và chúng ta sẽ có những cái bài học mới và chúng ta sẽ có những bài học tốt hơn. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu với video của chúng ta ngày hôm nay nhé. Và trước khi chúng ta tiếp tục cái nội dung của video của chúng ta ngày hôm nay, nếu các bạn là những trader mới ở trên thị trường và bạn đang cần tìm một nơi để các bạn cập nhật thêm những tin tức, những cái tín hiệu về thị trường vàng, thị trường Bitcoin và những cái cặp chỉ số ví dụ US 30, các bạn để tham gia ở trong nhóm Em Invest Private cùng với mình. Đây là một nhóm hoàn toàn miễn phí và để tham gia thì các bạn thể vào trong cái phần mô tả dưới bất cứ cái video nào của mình. Bạn bấm vào cái phần form đăng ký nhóm hỗ trợ trader mới miễn phí, hoặc có thể nhắn tin cho mình qua số Zalo vào 0969 15 6969. Bên cạnh đó, nếu bạn quan tâm về những khóa học của mình về phân tích trade vàng cũng như là các loại tiền tệ thì có thể bấm vào cái đường link là eminvest.vn/online. Và những cái thông tin khác về những cái người bạn của mình, ví dụ như app tổng hợp tín hiệu về vàng, dầu US 30, các bạn có thể tham khảo và tìm thấy được ở dưới cái phần mô tả. Và để tiếp tục thì chúng ta sẽ đi đến những cái nội dung chính của video cho ngày hôm nay. Ở đây thì mình nghĩ là các bạn khi mới nhìn vào các bạn sẽ thấy nó hơi màu mè và nó hơi rối rắm. Tuy nhiên thì như mình đã nói thì các bạn không nên khinh thường cái độ hiệu quả của cái chiến thuật này. Ở đây thì mình sẽ chỉ ra cho các bạn, nó sẽ gồm hai cái chỉ báo chính. Thứ nhất đấy là chỉ báo tên là SSL Hybrid và thứ hai có tên là chỉ báo là QQE Mod. Và mình sẽ phân tích cũng như là chia sẻ với các bạn cụ thể về hai chỉ báo này, cách sử dụng như thế nào, nội dung nó ra làm sao. Và các bạn hãy bình tĩnh đi cùng với mình ở trong từng cái phần của video ngày hôm nay. Đầu tiên thì mình muốn nói về chỉ báo SSL Hybrid. Thì để bật cái chỉ báo này các bạn sẽ vào mục Indicator ở trên TradingView. Sau đó thì sẽ tìm kiếm SSL Hybrid và chỉ báo chúng ta sẽ hiện ra. Sau đó thì chúng ta sẽ cần cài thêm một chút để cho nó tối ưu hơn. Và ở mục cài đặt thì các bạn sẽ chọn là Style. Sau đó thì mình sẽ tắt hai cái mục là ATR cộng và ATR trừ. Vậy là mình đã cài đặt xong cái chỉ báo SSL Hybrid. Và dừng lại đây một chút, nếu các bạn cảm thấy quá trình cài đặt nó khó khăn hay có bất cứ cái vướng mắc gì, các bạn hoàn toàn có thể liên hệ với mình để chỉ cho các bạn cách cài trên TradingView. Và nên nhớ cái này là miễn phí và không có thu phí gì cả. Cái số điện thoại của mình trong trường hợp các bạn muốn liên hệ đây là số 0969 15 6969. Vậy thì cái chỉ báo SSL này nó có ý nghĩa gì với cái chiến lược này? Thì nhìn vào đây thì như mình đã nói, các bạn sẽ cảm thấy hơi rối. Nhưng mà cái này các bạn chỉ cần hiểu nôm na nó là một cái sự kết hợp của nhiều cái chỉ báo nó khác nhau. Và ở đây đầu tiên các bạn sẽ thấy là chúng ta có một cái đường màu xanh đỏ này. Và bản chất thì đây gần giống, các bạn thì coi như nó là một cái đường trung bình MA đi, chúng ta dễ hình dung. Và cái cách sử dụng của cái đường này thì cũng gần giống như vậy thôi, nó cũng khá là dễ. Nếu như là nến nằm ở trên đường MA thì xu thế chính sẽ là xu thế tăng. Và lúc này thì đường MA và nến sẽ cho chúng ta màu xanh để dễ dàng quan sát được xu hướng và tìm kiếm cái điểm vào lệnh. Và tiếp theo thì các bạn để thấy khá nhiều những cái dấu chấm ở phía trên và phía dưới của mỗi cái cây nến. Và các bạn để thấy quen với những cái hình dáng này và những cái chỉ báo này, thì đây là một cái chỉ báo mà mình đã giới thiệu các bạn khá là lâu. Và nó có tên của nó, đấy chính là Parabolic SAR. Và ở đây thì nó cũng có cái nhiệm vụ là xác định cái xu hướng. Tuy nhiên đây sẽ là cái xu hướng ngắn hạn sau cái đường MA. Và ngoài ra thì Parabolic SAR cũng sẽ giúp cho bạn tìm kiếm những cái điểm vào lệnh và thoát lệnh dễ dàng thông qua những cái mũi tên ở đây, mũi tên lên và cái mũi tên xuống như ở trên màn hình. Như mình đã nói thì đây là một cái nó kết hợp những cái chỉ báo khác, và cho hiểu đơn giản đây là một cái nó kết hợp tinh hoa của rất nhiều cái chỉ báo nó khác nhau tạo thành cái chỉ báo này. Và để nói về cái mức độ hiệu quả thì lát nữa mình sẽ kiểm chứng cho bạn xem cùng với mình nhé. Đối với cái chỉ báo thứ hai mình muốn nói ở trong cái bộ này, đấy chính là chỉ báo tên là QQE Mod. Và để cái chỉ báo này thì các bạn cũng vào phần Indicator. Sau đó thì các bạn gõ là QQE Mod vào phần tìm kiếm. Và thoạt nhìn ở đây thì các bạn thấy là nó sẽ khá giống với chỉ báo MACD. Và cách dùng của nó thì cũng sẽ gần giống với MACD, nhưng nó hơi khác một chút thôi. Và các bạn sẽ cần quan tâm nhiều đến histogram. Nếu như histogram nó báo màu xanh thì chứng tỏ rằng nó đang xuất hiện một xu hướng tăng mạnh. Và nếu như cái histogram màu đỏ thì nó sẽ xuất hiện cho cái xu hướng là giảm mạnh.
Còn nếu như histogram màu xám thì có thể hiện rằng xu hướng lúc này nó đang trung tính và không rõ ràng. Và đối với cái chiến thuật hôm nay thì mình sẽ sử dụng QQE để xác nhận cái tín hiệu vào lệnh. Và như các bạn đã thấy, đây một cái chỉ báo mình đánh giá nó khá là hay khi nó xác định chúng ta được cái xu hướng tăng, xu hướng giảm và thậm chí cả cái giai đoạn là sideways. Vậy thì chiến thuật của chúng ta ngày hôm nay sẽ sử dụng như thế nào và chúng ta có những quy tắc gì thì mình sẽ ghi lên trên màn hình cho bạn nhớ. Đầu tiên là với cái lệnh mua chúng ta sẽ có những cái quy tắc sau đây. Thứ nhất, chúng ta cần một cái cây nến xanh đóng cửa trên đường MA. Thứ hai là chúng ta sẽ thấy cảnh báo buy xuất hiện. Thứ ba là chúng ta thấy là chỉ báo QQE có màu xanh hoặc là màu xám. Mình sẽ giải thích cho các bạn cụ thể tại sao và cái logic đằng sau tất cả những cái này. Đầu tiên đấy là khi mà đóng nến ở trên cái giải MA thì lúc này xu hướng chính nó là một cái xu hướng tăng. Và đây sẽ cái lúc mà chúng ta sẽ canh một cái lệnh mua. Và khi cái cảnh báo mua nó xuất hiện thì bạn thì thấy đây là một mũi tên màu xanh và cho chúng ta thấy rằng chúng ta có thể vào một cái lệnh buy. Còn ở cái điều kiện cuối cùng thì chính là cái chỉ báo QQE. Thì khi cái chỉ báo này ở màu xám hoặc là màu xanh, tức là chúng ta sẽ tránh vào lệnh khi mà histogram màu đỏ. Và điều này chứng tỏ rằng cái phe bán lúc này đang khá là yếu và chúng ta có thể vào một cái lệnh mua ở trong cái giai đoạn này. Và đây là cái nguyên tắc mà để chúng ta có thể tìm kiếm được một cái điểm vào lệnh. Vậy còn cái điểm stop loss và take profit thì nó sẽ đặt như thế nào? Ở đây thì mình có thể sử dụng stop loss với cái chỉ báo là chỉ báo parabolic xa. Và chúng ta đặt stop loss ở dưới cái chấm trắng. Và đây sẽ là một cái điểm stop loss vừa đủ nhưng nó vẫn khá là an toàn cho chúng ta để chúng ta có thể dễ dàng đạt được cái mức take profit. Vậy còn cái điểm TP thì như thường lệ thôi, sẽ có những cách để các bạn đặt TP nó khá là phổ biến. Thứ nhất là bạn chọn theo tỷ lệ RR là 11, 12 hay 13 gì đó. Cách thứ hai là chúng ta sẽ gồng lệnh cho đến khi cái cảnh báo mũi tên đỏ xuất hiện. Và cái cách cuối cùng đấy chúng ta sẽ gồng cho đến khi cái nến cắt xuống dưới hẳn cái đường MA trong giai đoạn này. Và đó là nguyên tắc chúng ta với cái lệnh mua. Còn đối với cái lệnh bán thì chúng ta sẽ áp dụng ngược lại. Đầu tiên đấy chính là chúng ta cần một cái nến đỏ đóng dưới cái đường MA. Thứ hai chúng ta sẽ cần một cái cảnh báo sell xuất hiện. Thứ ba chúng ta sẽ cần chỉ báo QQE có màu đỏ hoặc là màu xám. Và như mình đã nói thì đấy là những cái nguyên tắc về lý thuyết về cơ bản. Và sau đây thì mình sẽ mở ở trên đồ thị trên màn hình để các bạn dễ hình dung và các bạn sẽ dễ theo dõi hơn. Đầu tiên ở đây thì chúng ta sẽ đến với cái biểu đồ của vàng khung thời gian là M15. Và như ở trên màn hình các bạn để thấy rằng ở đây nó xuất hiện một cái cảnh báo mua tại cái vị trí này. Và mình sẽ kiểm tra xem cái tín hiệu này có thỏa mãn đầy đủ những cái nguyên tắc vào lệnh hay không. Ở đây chúng ta sẽ xem hai cái điều kiện. Thứ nhất là mình thấy giá nó đóng cửa phía trên cái đường MA và báo hiệu rằng là xu hướng tăng này. Và tiếp tục kiểm tra chỉ báo QQE thì cái chỉ báo này nó không xuất hiện phần histogram. Và đây thì mình sẽ hiểu là một tín hiệu trung lập giữa cái phe mua và phe bán. Và ở cái phần nguyên tắc vào lệnh thì như mình đã nói, chúng ta sẽ tránh vào lệnh khi mà có cây nến đỏ xuất hiện. Và đây là một tín hiệu mà chúng ta có thể vào một lệnh mua. Như vậy thì chúng ta đã có đầy đủ tín hiệu để vào lệnh. Tuy nhiên thì mình muốn phân tích thêm một vài điều kiện khác để lệnh này được chắc chắn hơn. Đầu tiên thì mình thấy rằng tại đây đang xuất hiện một cái vùng kháng cự nhỏ và là một cái vùng kháng cự này cũng tương đối là quan trọng. Ở đây các bạn có thể nhìn thấy là giá nó phản ứng tại cái vùng này tương đối là nhiều lần. Và cây nến tín hiệu vào lệnh này, cây nến xác nhận này thì nó đã phá vỡ ra khỏi vùng kháng cự. Và đây theo mình đánh giá là một yếu tố ủng hộ cho chúng ta có thể tìm kiếm một cái cơ hội mua ở trong cái giai đoạn này. Và tiếp tục thì các bạn để thấy rằng trước đó nó đang có những cái đỉnh thấp dần. Và qua những cái đỉnh này thì mình sẽ vẽ được một cái đường trendline ngay tại đây. Và ở đây thì tiếp theo một cái cây nến xanh nó đã phá vỡ qua khu vực trendline. Và đây là một yếu tố ủng hộ thứ hai của cái nhịp này. Và như vậy thì các bạn thấy rằng đã có khá nhiều cái yếu tố ủng hộ cho cái lệnh mua. Chính vì thế nên mình có thể sẽ đặt một cái lệnh mua tại cây nến xanh này, stop loss đặt dưới chấm trắng. Và cái kết quả các bạn hãy theo dõi cùng với mình nhé. Ở đây như các bạn đã thấy thì giá nó đi lên đúng theo cái nhận định của mình. Và nếu như các bạn chốt lệnh theo cái cảnh báo mũi tên đỏ thì mức lợi nhuận của chúng ta sẽ ngắn. Còn nếu như chúng ta chốt lệnh theo tỷ lệ RR hoặc gồng theo đường MA thì chúng ta sẽ có mức lợi nhuận cao hơn, nó sẽ rơi vào đâu đấy khoảng là 4R. Và mình sẽ lấy một cái ví dụ tiếp theo để cho chúng ta cùng xem. Ở đây chúng ta sẽ có biểu đồ vàng khung M5. Ở đây nó một cây nến đỏ khá là mạnh xuất hiện tại đây và với một cảnh báo vào cái lệnh sell. Ở đây thì chúng ta thấy là giá nó đang ở dưới cái đường MA và chỉ báo QQE cũng đang có màu xám và báo hiệu là cái lệnh này cho có thể sell được. Tuy nhiên thì mình vẫn kiểm tra những yếu tố khác để xem nó có thêm những yếu tố ủng hộ nào cho cái việc cái lệnh này nó ổn hay không. Ở đây thì mình thấy rằng giá đang nằm trong vùng tam giác tăng này. Đến cuối tam giác thì các bạn thấy rằng có một cây nến đỏ nó phá vỡ qua cái vùng tam giác này. Và như vậy thì nhiều khả năng giá nó sẽ giảm tiếp. Và chính vì thế chúng ta sẽ đặt một cái lệnh để chúng ta canh sell tại khu vực này. Stop loss ở phía trên cây nến đỏ. Và chúng ta hãy cùng theo dõi với mình cái kết quả như thế nào nhé.
Ở đây thì các bạn thể thấy là giá nó đi xuống theo đúng như những cái nhận định, và nếu như các bạn còn chốt lệnh theo tỷ lệ RR thì mức lợi nhuận sẽ đạt được là khoảng 2R. Nếu các bạn chốt theo cảnh báo hay theo những cái đường MA thì mức lợi nhuận ở trong trường hợp này nó sẽ thấp hơn một chút, đấy sẽ là 1R. Và mỗi cái phong cách mà chốt lệnh nó sẽ có những cái ưu điểm và nhược điểm khác nhau, và chúng nó sẽ tùy những cái trường hợp. Và ở trong video sau mình sẽ nói rõ hơn về cái việc là khi nào chúng ta sẽ sử dụng cái phương pháp chốt lệnh nào để cho tối ưu hóa được cái số pip chúng ta nhận được. Và trên đây là cái nội dung mà mình muốn chia sẻ với mọi người ở trong video ngày hôm nay, và mình rất là mong với những kiến thức và với những kinh nghiệm của mình chia sẻ, nếu các bạn cảm thấy có gì nó chưa đúng thì các bạn hãy góp ý thêm. Và như mình đã nói là rất là hy vọng để mong rằng cái hệ thống chiến lược này nó sẽ tốt hơn, nó sẽ hoàn thiện hơn và nó sẽ đem lại cái hiệu quả cao hơn trong thời gian tới. Và một lần nữa mình vẫn muốn nói với các bạn rằng cái thời lượng của video này nó khá ngắn, nó không đủ để mình nói chi tiết, chuyên sâu cũng như là thêm những cái kinh nghiệm của mình về cái chiến lược này trong thực tế. Và mình sẽ dành rất nhiều những video tiếp theo để mình nói về cái chiến thuật này, một chiến thuật mới nhưng tính hiệu quả nó rất là cao. Và các bạn hãy nhớ rằng những cái điều này các bạn học, các bạn nên áp dụng vào demo trước khi các bạn áp dụng vào thực tế trước. Và bởi vì đây là cái thị trường nó rất là rủi ro và rất là mạo hiểm, nên rất là mong các bạn sẽ suy nghĩ và các bạn sẽ đưa ra những quyết định đúng đắn trước khi các bạn vào một cái lệnh buy, một cái lệnh sell bất kỳ. Và một lần nữa cảm ơn các bạn luôn dành thời gian theo dõi video của Em Invest, và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.